Hello anh em, chào mừng anh em đến với kênh của Thọ Sơ Máy. Mình là Thanh. Và nếu như những anh em là follow mình từ đầu ấy thì biết rằng là mình là kênh mình video đầu tiên mình làm bàn phím. Thì kỷ niệm 1 năm mình làm kênh, mình lại làm về bàn phím. Tại vì mình hết cái để làm rồi. Và đây là bàn phím Langtu GK102. Mình dùng em này cũng tính đến nay là hơn nửa năm rồi. Do đợt đấy là mua để ủng hộ một ông anh thế thôi. Nhưng mà với bàn phím này mình cũng có lên video short đọc thông số các thứ. Và điều mình đánh giá cao của em bàn phím này duy nhất một điểm, đó chính là bộ keycap. Bộ keycap anh em nhìn, PVT khắc laser mịn. Mình dùng hơn nửa năm rồi mà cái màu nó chưa bị ố quá nhiều. Và các ký tự thì gần như là không thể nào biến mất được vì đã bị khắc rồi. Còn lại thì chả làm gì. Thêm một cái là có công tắc chuyển giữa Windows và macOS. Mình dùng song song hai hệ điều hành cho nên là ok. Cái này đánh giá cao. Còn lại thì đã là bàn phím cơ, có hot swap. Nhưng mà cái vấn đề ấy là hot swap này, hot swap revet, ok, cũng có thể gọi là một điểm cộng một chút, đó chính là revet loại bản to có thể thay được switch. Tuy nhiên thì mình không thích revet. Vậy thì hôm nay lên đời phát nhảy.
Ok anh em, thế là lần đầu tiên trong đời mình tự build một em bàn phím gọi là từ đầu chí cuối. Và tất nhiên là có những cái điều mà nó không hoàn hảo cho lắm. Đặc biệt là nhiều anh em nhìn vào em này phát thì chắc là cũng biết luôn là em gì. Là Aco Mod 008 bản V1 đó. Và mình cũng sẽ sử dụng lại bộ keycap của phím Lăng Tu kia. Tuy nhiên có những cái thứ mà anh em nhìn là thấy. Thứ nhất là cái nút cách. Anh em có thể nhìn chiều dài của nó ấy. Khác hẳn luôn. Đó. Đây là Lăng Tu tự làm một cái nút cách của riêng họ. Và mình vừa lấy một cái nút cách của con phím khác lắp vào đây. Thứ hai là ba cái nút Alt này, nút Windows và nút Control. Nó cũng là kiểu đúng là lần đầu tiên trong đời mình thấy có con phím dùng cái keycap kích cỡ như thế này. Đấy là của Lăng Tu. Còn con Mod 008 này thì anh em chắc là quá quen rồi. Vậy thì dành cho những anh em nào nói rằng là tại sao giờ này vẫn còn dùng 008, đơn giản mình thích. Đấy thôi. Ông nào kêu là bị thuốc hay là bị sao đấy thì trái thuốc tôi à. Tôi tự thích, tôi thấy màu nó đẹp, tôi hợp màu xanh, tôi thấy màu đẹp, tôi bê nó về, tôi dùng, tôi tự build. Vậy thôi. Còn anh em nào có nhu cầu build phím, đường link ở bên dưới phần mô tả. Cảm ơn anh em. Hẹn gặp anh em ở các video tiếp theo.